cây hoa mộc lan đang nở sắc hồng lộng lẫy, làm nổi bật cả khuôn viên khu vườn. Cây có dáng đứng cực kỳ đẹp luôn, gốc cây thì to ha, vững chãi. Cây này cao khoảng hơn 3 mét luôn á quý bà con. Hoa thì có màu phấn nè, cánh thì mỏng mềm như lụa, từng cánh xếp lên nhau như thế này, tạo một vẻ đẹp rất là dịu dàng và duyên dáng luôn. Còn hoa thì có mùi thơm nhẹ nhẹ, thoang thoảng, rất là dễ chịu, tạo cho trong lòng của em một cảm giác rất là an nhiên ngay lúc này luôn đó quý bà con. Dòng cây này trổ hoa ở đầu cành và nách lá, cho nên là cây cho ra hoa rất là sai nha. Tết này á, mình sở hữu một cây hoa mộc lan mà trang trí trước cửa nhà của mình thì phải nói là đẹp hết ý luôn.